Vâng, chào các bạn, tôi là Khang, Nguyễn Viết Khang, kỹ thuật viên của cửa hàng sửa chữa thiết bị máy văn phòng KO, địa chỉ 434 Thị Khuê. Có rất nhiều bạn hỏi là làm cái intro khó quá, hay là phải dùng các cái bản miễn phí nên là nó không được cái tính sáng tạo của cái intro của mình, nó không có sự khác biệt giữa cái intro này với intro khác. Nên là hôm nay tôi xin chia sẻ cho các bạn cách thức để làm cái intro của riêng mình theo cái cá tính của mình và cái nội dung của mình. Thì làm cái việc này để chuyên nghiệp ấy, thì các bạn phải đầu tư tiền thì mới có được cái bản chuyên nghiệp. Thế nhưng mà tuy nhiên với những cái người mà làm nghiệp dư ấy, như tôi chẳng hạn, chỉ làm video để chia sẻ thôi ấy, thì cái bài toán này không cần thiết phải mua làm gì cả, tại vì nó cũng có tới mấy trăm ngàn một cái thêm để đẹp để chúng ta làm cái việc đấy. Thì tất nhiên là chúng ta có mua thì chúng ta nhanh hơn, chúng ta đẹp hơn, chúng ta chuyên nghiệp hơn. Thế nhưng mà những bạn mà nghèo quá thì không có tiền để mà làm, thì đây để học để làm thôi. Thì tôi xin chia sẻ cho các bạn cách thức làm đơn giản nhất mà tôi đã làm cái intro như thế này. Các bạn thử xem cái intro của tôi này. Quên, xin lỗi. Đây, tôi bật cái này đi ạ. Các bạn chờ một chút. Đây là cái chương trình của tôi. Đây, tôi sẽ bật cho các bạn xem này. Đó. Các bạn nhìn chữ KO sẽ nhé, từ từ này. Đó. Computer này. Hotline này. 0988 840 464 này. Rất ngắn như vậy thôi. Thì để làm được cái việc này mà chúng ta cứ bị phụ thuộc thì rất khó. Thì hôm nay tôi xin chia sẻ cái cách làm của tôi như sau. Thứ nhất là tôi phải có cái phần mềm Total Converter. Thứ hai là tôi phải có cái phần mềm Ulit Video Studio. Hai cái này các bạn tải trên mạng này, tìm được crack thì tốt. Ok, thì nó mới ra được đúng cái thời lượng, cũng như là không bị những cái rủi ro trong quá trình chúng ta làm, cũng không như bị gắn những cái phụ đề ở những cái hình ảnh. Thì ở đây đầu tiên là tôi phải tìm được một cái hình nổi và cái động ở phía sau. Thì để làm việc này các bạn rất dễ, các bạn có thể tìm kiếm vô vàn là nhiều. Các bạn vào Google này, các bạn chờ một chút, mạng hơi chậm. Đó, các bạn cho gọi cho tôi là motion nhé, motion này. Background 3. Ok, các bạn enter này. Thì ở đây nó sẽ cung cấp cho chúng ta rất nhiều cái motion background. Thì ở đây các bạn vào cái phần image này. Đó. Thì với kinh nghiệm làm của tôi ấy, thì tôi thấy là những cái nào mà nó thuộc cái màu trắng ấy, cái màu trắng ấy, thì nó sẽ, khi mà người ta kể cả người ta để những cái phần phụ đề mờ ở đây này, thì nó cũng sẽ không ảnh hưởng quá nhiều đến cái video của chúng ta. Chúng ta chọn những cái màu tối như thế này này thì nó rất là bị hiện lên. Thế thì tôi sẽ tìm như ở đây, các bạn nhìn này, tạm tìm ở đây. Đó. Hoặc là các bạn ấn vào một cái anh bất kỳ đi. Đó, các bạn tìm một anh bất kỳ đi. Các bạn gõ cho tôi chữ ở đây không hề có cái phần nào Y nhỉ. Thì các bạn chờ một chút xíu. Video water thôi được rồi, các bạn tìm đi, tìm cái phần trắng trắng đi. Tại vì tôi ngại tìm kiểu kia lắm. Ở đây nhé, các bạn tìm này, các bạn search một lát sẽ có cái phần liên quan đến đây. Nhiều lúc đầu cứ ngơ ngơ. Y trắng và nó sẽ phải ra trắng. Ok, ví dụ như đây cái này chẳng hạn, HD Motion này, YouTube này, đúng không? Các bạn visit đi. Đó, các bạn sẽ xem được ở đây là nó sẽ có được cái video như thế này, trắng phau như thế này, không hề có một cái phụ đề gì cả. Đó, các bạn thấy không? Nó vẫn lấp lánh ở phía sau như thế này. Thì các bạn tải cái video này bằng cốc rất là dễ dàng. Đó, các bạn sẽ tải nó về bằng cốc. Ở đây là gì ạ? MP4 967K. Ok, tải xuống này. Clean cái gì đây này? Party. Cái này tiếng Anh tôi không được giỏi lắm, nhưng tôi sẽ download cái phần mềm này, download cái phần video này về. Các bạn chờ chút, đây này, nó ở phía dưới này. Đó. Thì tôi sẽ lấy xem nó nằm ở đâu. Nó sẽ nằm ở trong cái thư mục này của tôi tạm để nó ra desktop nhá, cắt nó ra desktop cho các bạn dễ nhìn này. Ok, move with data copy. Ok, thì khi đó các bạn sẽ có một cái file ở ngay trên màn hình với cái tên là như vậy, Clean Practice này. Đó, đây này. Thì với cái file như thế này thì khi chúng ta đưa vào Ulit ấy, nó sẽ báo một cái lỗi nào đó. Đây, các bạn hãy thử, tôi sẽ bật Ulit để các bạn xem. Đây, vào video nhé, mở ra này, vào desktop này, 3 này, đây rồi, Clean Path
Đây này, nó sẽ báo là unable to open file, clean party cái gì đấy, action mobile file format must gọi là không đúng quy cách nào đó. Ok, vậy chúng ta sẽ phải sử dụng cái phần mềm converter này, chúng ta đổi cái đuôi này đi về một cái định dạng mà có thằng kia nó có thể đọc được. Bạn vào new tab này, các bạn vào desktop này, cái nơi chúng ta vừa để cái file particle ấy. Đây, các bạn open này, thì ở đây các bạn chuyển sang định dạng MP4 cho tôi này. Đó, ấn convert now. Thì các bạn chờ một lát nó sẽ xuất hiện cho các bạn một cái file nữa có cái tên là như vậy, nhưng mà ở cái định dạng mà chúng ta có thể cho nó vào trong cái phần mềm Unit Video để có thể chỉnh sửa được trên nó. Đấy, các bạn chờ một lát nhé. Ok, chờ đi ạ. Chúng ta cứ chờ và đợi thôi, nhưng mà không bao giờ mất hút cả, vì chúng ta đang chờ đợi có một cái có định hướng. Tôi vẫn phải kiên nhẫn chờ đợi trong cái lúc này vậy. Nó chỉ còn có khoảng 20 giây nữa thôi, các bạn cứ ngồi chờ thôi. 20 giây, ok. Còn khoảng 11 giây. Các bạn cứ bình tĩnh thôi. Mọi con đường đều dẫn đến thành La Mã. Quan trọng là chúng ta đi thế nào, và chúng ta đi nhanh hay đi chậm thôi. Rồi, chuẩn bị xong rồi, ok. Vậy là đã xong đây này. Ok nhá, bây giờ chúng ta sẽ quay lại cái phần mềm Unit. Chúng ta cho cái video này vào. Cho cái video này vào partition loop đây, 20 giây, tôi tạm thấy cái giữa đây không phải này. Sẽ là thằng trên, ok. Chúng ta kéo nó xuống đây. Tôi tạm kéo cái mặt tôi sang bên này cho nó rộng rãi cho bạn nhìn nhá. Ok này. Thì ở đây các bạn sẽ thấy là nó đã có background rồi. Cái này tôi tạm xóa đi này, vì đây là cái của tôi này. Tôi xin lỗi các bạn, chờ một chút để không ảnh hưởng đến cái file gốc của tôi. Các bạn mở Unit ra nha. Video Studio này, Editor này. Đấy, bây giờ các bạn kéo cái file này vào. Ok, các bạn cho ra cái định dạng như này. Vậy là chúng ta đã nhìn đến này này, Ctrl A. Các bạn bật thử nhé. Bắt đầu nó chạy rồi này. Đúng không ạ? Ok này. Khi mà đã chạy rồi thì các bạn có thể thêm chúng ta thêm tiêu đề vào đây. Chúng ta kéo ví dụ vào đây này. Đó, memory. Các bạn có thể sửa như thế này là thành gì ạ? Hotline. Phần memories này thì các bạn sửa nó thành số điện thoại 0988840464 là số điện thoại của tôi nhé. Các bạn nhớ này, đây là số điện thoại của tôi. Đó, ví dụ như vậy. Sau đó thì các bạn có thể đổi màu cho cái thằng này. Hotline này các bạn có thể đổi màu cho nó thành cái màu da cam. Ok. Đấy, ok này. Còn cái này để nguyên màu đen đi, các bạn thử nhé. Các bạn kéo nó dài ra này. Rồi, Ctrl A này. Đó, các bạn thấy không? Đó, các bạn nhìn chữ hotline nó quay chưa? Đó, ok. Vậy là chúng ta đã có cái đoạn cuối của cái phần video của chúng ta. Vậy các cái phần chữ như KIO, computer các bạn cũng đưa vào như vậy. Sau đó thì các bạn có thể thêm âm nhạc nữa. Đây, và các bạn có thêm audio này. Đó, các bạn kéo âm nhạc xuống phần có cái phần có cái mic này này, Happy Birthday này. Đó, bạn thấy không? Bạn thử nhá. Đó, còn em ạ, bắt đầu chuyên nghiệp hơn rồi đấy, đã có âm thanh rồi. Rồi, tôi tạm dừng nhá. Ở đây này, các bạn có thể thêm cho tôi những cái phần khác vào đây cũng được, không sao cả, đơn giản lắm. Ví dụ ở đây chúng ta có thể thêm là các hiệu ứng khác nhau. Đây, ví dụ như là đây, các bạn là cảm ơn, thank you đi, nói đỡ tiếng Anh đi, thank you, đúng không? Đăng ký này nhé, ok.
Đó, ví dụ là các bạn chỉnh sửa như vậy. Ok. Bây giờ chúng ta tạm thời như vậy, chúng ta lại quay về đầu này, chúng ta Ctrl A, chúng ta bật lại này. Đó, các bạn sẽ thấy là bắt đầu nó sẽ chạy cái video này. Hotline 0988840464. Thank you, đăng ký nhé. Vậy là ok, các bạn có thể thử biên tập lại chúng ta những video theo ý của chúng ta. Ở trong này nó sẽ có rất nhiều công cụ. Ok. Vậy là đến đây thì tôi tạm thời là tôi sẽ dừng cái video ở đây. Các bạn cứ tha hồ sáng tạo. Cuối cùng thì là chúng ta sẽ vào phần share, chúng ta vào create file. Ở đây là chúng ta tạm lưu nó ở trên cái máy tính của chúng ta, nên chúng ta sẽ để ở cái định dạng là HDV 720 30 P for PC. Cái này là để chúng ta sẽ lưu nó với một cái tên là ví dụ như là intro Khang test, đúng không ạ? For YouTube. Ok, chúng ta để lưu ở desktop rồi chúng ta save vào, đợi nó render xong. Cái này là chúng ta có thể xong này, chúng ta sẽ có một cái file ở nằm trên đấy. Thì quá trình render này sẽ tùy thuộc vào cái dung lượng file của các bạn lớn hay là nhỏ, và nó sẽ diễn ra lâu hay là chậm. Và cuối cùng chúng ta sẽ đạt được cái thành quả để đẩy lên YouTube. Video của tôi đến đây là kết thúc. Nếu các bạn thấy hay, có thể đăng ký kênh để nhận thêm những video mới, chia sẻ video hoặc là để lại cái lời comment ở trên cái video này. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Chúc các bạn một ngày mới tốt lành. Cảm ơn và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.